Thê chủ, thứ này có thể ăn ngon sao? Thê chủ, thịt nướng này ngon quá. Thì ra thịt nướng còn có thể ăn kiểu này. Không tệ, sau này ra ngoài có thể chuẩn bị sẵn than lửa. Nướng thịt bất cứ lúc nào, về là ăn được ngay. Thê chủ, ăn thêm chút nữa đi. Ta no rồi, các người ăn hết đi. Đừng lãng phí thức ăn. Hừ. Phượng cô nương có nhà không? Thú phu của ngươi lại đến thêm một người. Thanh chủ bảo bọn ta đưa tới cho ngươi. Lạ thật, thú ấn sao không cảm ứng được hắn đến. Ta vẫn nhớ lần đầu gặp ngươi, lòng ta đã rung động thế nào. Tình yêu đích thực giáng xuống, nhưng ngọn pháo không có ngòi, lại vô tình gặp phải mồi lửa. Phượng cô nương, tìm một chỗ yên tĩnh chôn hắn đi. Không sống nổi đâu. Không sống nổi là thế nào? Phượng cô nương, hắn phế hoàn toàn rồi. Nhìn mức độ thụ thương thế này, đã không thể hóa thành thú hình nữa. Hơn nữa hắn còn bị ma khí của ma tộc xâm nhiễm. Vết thương đen xì, giờ đã chẳng còn ý thức nữa. Tại đại lục thương mang này, không có Vu Y đỉnh cấp ra tay, hắn tuyệt đối không sống nổi. Thật kỳ lạ, thú thần không có quyền hạn kết đôi thần tướng, quả thần vực làm thú phu cho thê chủ. Rốt cuộc hắn có lai lịch gì? Thê chủ, hắn là tướng quân tề sắc của tinh lộ thần vực. Thê chủ, hắn là thú nhân thần vực. Thân phận khó đoán, càng nguy hiểm hơn. Ngay cả long tộc chúng ta cũng không dám đối đầu với thần vực. Nếu dẫn đến cường giả thần vực, chúng ta chỉ càng chết nhanh hơn. Tề Sóc, đại tướng quân của tộc Bạch Lộc, tinh lộc thần vực. Trời sinh mang thần hồn tinh thần, mang theo tịnh hồn bản nguyên của linh lộc, có thể chống lại mọi ma ế xâm thực trong thế gian. Một mình thần lực của hắn đã vượt xa các trưởng lão trong tộc và tinh lộ thần quân. Tính hắn chất phác, thuần lương, lấy bảo vệ thần vực, che chở tộc nhân làm trách nhiệm. Nhưng thiên phú của hắn quá rực rỡ, thực lực quá cường hãn, rốt cuộc bị người ta ghen ghét. Lúc hắn thức tỉnh tinh thần thần hồn tầng thứ 2, trưởng lão và thần quân kiêng kỵ hắn công cao lấn chủ, cùng nhau bày ra tử cục, bí mật cấu kết với ma giới, ngụy tạo chứng cứ, vu khống hắn phá hủy kết giới thần vực, lật đổ tinh lộc thần vực. Hắn trời sinh có thao vọng đồng, có thể nhìn thấu mọi lời dối trá và âm mưu. Nhưng hắn quá thuần khiết, mang nặng tình máu mủ cùng tộc, đổi lại là hình phạt hủy diệt. Trưởng lão mà hắn tin tưởng nhất tự tay đập nát linh tủy bản mệnh của hắn, nghiền nát thú xác, đâm mù hai mắt, phế trừ thần thức, phong bế kinh mạch, vứt bỏ hắn không thương tiếc. Trời ơi, cái thứ thiên đạo chết tiệt này, ngươi tưởng ta kén cá chọn canh à? Gia kiếu, bệnh tật, từ lão già trăm tuổi đến thiếu niên thú nhân, người tàn người thương, người nguy kịch, sao ngươi không giáng một tia sét xuống mà đưa ta về thế giới cũ đi? Thê chủ, có bị thương không? Không sao, ta trời sinh mỹ mạo, ngay cả thiên đạo cũng phải ghen tị. Hừ, câu này đúng là phô trương quá đà, nhưng ta chính là tự tin như vậy. Tề Sóc là danh tướng thần vực, trăm năm qua trấn giữ biên cương, chống lại ma tộc, che chở muôn ngàn thú nhân. Một vị chiến thần ai lại bị đồng tộc hãm hại, rơi vào kết cục như vậy. Thê chủ nhất định phải cứu Tề Sóc. Hắn không thể chết, chỉ có hắn mới ngăn được đại quân ma vực. Bạch Linh Lộc mang thần hồn tinh thần, có thể tịnh hóa ma khí trong thế gian. Cứu chữa Tề Sóc là hy vọng duy nhất để bảo vệ thú thế. Đây có lẽ là kiếp nạn tình cảm của Tề Sóc, cũng có thể là kiếp nạn sinh tử. Nếu vượt qua đại nạn, ngày nào đó sẽ thoát thai hoàn cốt, tu 6 đại thành.
Ra cửa động canh giữ, không cho bất kỳ ai quấy rầy ta. Thủ ấn trên ngực Tề Sóc đang âm ỉ nóng lên. Anh! Vết thương nặng nhất là ở ngực. Tâm mạch bị tổn thương. Linh tùy bảo vệ bản nguyên mệnh của hắn đã vỡ nát. Ngàn cân treo sợi tóc. Tề Sóc, cố gắng chịu đựng. Ta nhất định sẽ cứu ngươi. Hãy sống. Hắn không có ý muốn sống. Ta chỉ có thể chữa lành vết thương trên người hắn. Phần còn lại chỉ có thể trông vào tạo hóa của hắn. Ta là thê chủ của ngươi. Không có sự cho phép của ta, ngươi không được chết. Ồn ào quá, ai đang quấy rầy ta? Có thể đừng gọi nữa không? Ngay cả một giấc ngủ yên cũng không cho sao? Tề Sóc, ngươi có nghe thấy ta nói không? Hãy cố lên. Ngay cả lời hùng hồn đe dọa cũng dùng để uy hiếp ngươi rồi. Ngươi nhất định phải cố lên. Nàng không tiếc hao tổn linh lực của mình, chỉ để giữ mạng cho Tề Sóc. Thê chủ, nghỉ ngơi một lát đi. Chú ý sức khỏe. Không sao. Ta thấy ngực đỡ đau hơn nhiều. Bản nguyên chi lực cũng ổn định hơn. Nàng đúng là yêu nghiệt. Dị năng chữa trị chấn động như vậy trước nay chưa từng có. Thê chủ, ngay cả thần vực cũng không tìm ra một thê chủ nào có dị năng chữa trị. Trăm năm nay, ngươi là người đầu tiên ta thấy, cũng là thê chủ dị năng chữa trị duy nhất. Nhất định phải giữ bí mật này. Hắn đã nhắc nhở ta trước rồi. Đứa nhỏ nhà Thúy Hoa bị thương, ta cho thuốc, không dùng dị năng. Thiên đạo cũng công bằng đấy chứ, ban cho ta dị năng chữa trị. Vừa rồi mới mắng thiên đạo, ta thật sự sai rồi. Anh! Thê chủ, độc tố trong 10 người đang dần bài tiết ra. Anh! Sao lại kiệt sức rồi? Lại còn bị hắn ôm như thế này. Hàm ôm, thê chủ, mạng của Tề Sóc giữ được rồi. Ý chí sống của hắn rất yếu. Ta hiểu vì sao hắn không còn ý chí sống. Trước khi đến đây, ta cũng chẳng có ý chí sống tiếp. Tề Sóc là chiến thần đánh tan ma vực, vạn thú cúi đầu, máu nhuộn trăm trận, chưa từng lùi bước. Nay một chiều sụp đổ, tu sáu bị hủy, linh tủy vỡ nát, không còn sức chiến đấu, cũng không còn ý chí sống. Thê chủ, thế là đủ rồi. Ngươi nghỉ ngơi một lát đi, ta ở bên cạnh trông hắn. Thanh Hàn, ta nghỉ một lát. Lửa trong bếp đừng để tắt. Lát nữa ta dùng. Nàng lại định làm thứ gì mới đây? Chắc lại là thứ chúng ta chưa từng thấy. Vâng, thê chủ, lát nữa ta ra bếp trông coi. Ừ. Lúc cứu Tề Sóc, ta đã dùng quá nhiều linh lực. Ta phải kiểm tra một chút. Linh lực trong hư không gian này có thực sự là vô tận không? Anh! Ha ha, lão thiên đạo, ông quả nhiên chỉ độc sủng mỗi linh hồn dị thế này. Vừa nãy mắng ông là ta sai, ta xin lỗi. Sau này đừng lấy sét đánh ta nữa nhé. Hôm nay suýt nữa làm ta sợ chết khiếp. Anh, hôm nay ta cứu được chiến thần Tề Sóc. Ta là công thần lớn. Hừ hừ. Tề Sóc chiến thần bảo vệ muôn vàn thú nhân, công đức vô lượng, khí vận phúc trạch không ai sánh kịp. Ta cứu hắn, mọi thứ trong không gian ta mới theo đó thăng cấp. Đúng rồi, vốn ta chỉ muốn sống an nhàn bình thường, nhưng vận may cứ muốn ta nổi bật vang dội. Thành công rồi, ta thuận thế đột phá, tấn thăng tam giai đỉnh phong. Thê chủ tấn thăng tam giai rồi. Ta và Mạc Thanh Hàn đều là tam giai tu 6, nhưng đều chưa đột phá đến tam giai đỉnh phong. Thê chủ là người được thiên đạo độc sủng, linh lực hùng hậu bất tận, lại còn có dị năng chữa trị. Tài năng của nàng chỉ 10 phu quân chúng ta mới biết. Một khi bị người ngoài phát hiện, chúng ta ắt sẽ gặp nguy cơ lớn hơn. Nếu đến lúc đó, ngươi và ta đều không phải kẻ yếu, có gì phải sợ. Giờ ta mới hoàn toàn hiểu rõ, lòng tốt mềm mỏng chẳng đổi lấy được sự đối xử tử tế nào. Thời trước ta vì cả đại tộc nhân dâng hiến tất cả, đổi lại chỉ là sự phản bội và tổn thương. Quy tắc thủ thế mà ta luôn giữ gìn trong mắt kẻ khác chẳng đáng một xu. Từ nay về sau,
Ta Mạc Thanh Hàn chỉ vì biến cường mà làm kẻ mạnh trong thế gian. Mạc thiếu chủ nói đúng, dù thần quân thần vực đích thân dẫn đại quân đến xâm phạm, chúng ta cũng chẳng sợ. Với tốc độ tu luyện của chúng ta giờ đây, đủ để bảo vệ thê chủ chu toàn. Có lẽ cơ hội chuyển mình sẽ đến nhanh hơn. Nhưng tấm da thú này không phải của ta, rất mềm mại. Chắc là Mạc Thanh Hàn để ở đây. Thú được thành niên đều tích cóp một khoản của hồi môn. Da thú là một trong số đó. Chiến thần lẽ ra phải có ngũ quan cứng rắn, đường nét sắc sảo, nghiêm nghị oai phong chứ nhỉ? Nhưng tê sóc lại rất khác biệt, mang cảm giác thành khiết như gió trăng. Anh, Phượng Nam Nguyệt, ta biết tê sóc chiến thần đẹp, nhưng hiện tại hắn còn yếu lắm. Ngươi không được có suy nghĩ sai trái. Được lắm. Trông ta như kẻ đói khát đến bất chấp vậy sao? Cũng không trách Thương Liệt hiểu lầm. Những chuyện nguyên chủ làm với hắn quả thực có phần đói khát. Thương Liệt, ta không rẻ tiền như người nghĩ. Hắn đẹp, chẳng lẽ ta không tự xem mình xinh đẹp sao? Hừ, cái bộ dạng ngươi mà xinh đẹp. Mù mới tới gần ngươi. Vậy ngươi đừng tới gần ta. Sau này không được vào động của ta. Ngươi cút ra ngoài cho ta. Thương Liệt này đúng là mồm miệng bậy bạ. Thiếu chủ, ngươi có thể giữ cái miệng của mình được không? Khó làm mới để Phượng thê chủ có một chút hào cảm với ngươi, giờ lại bị ngươi làm hỏng hết. Thế này thì hay rồi, ngay cả động của thê chủ mình cũng vào không được. Thế này thì phải làm sao? Thiếu chủ nhà tôi cứ thích liều mạng, dò xét giới hạn ở ngày sát danh giới sinh tử. Hình như ta nói sai rồi. Cái miệng chết tiệt, ta muốn mạnh lên, cần phải có Phượng Nam Nguyệt giúp đỡ. Ta hối hận rồi. Ta không cố ý. Ta vừa rồi không cố ý mà. Trước đây người gặp ta đã lao vào đè ngã ta. Ta lo cho tế sóc chiến thần chẳng lẽ sai sao? Nguyên chủ đúng là hấp tấp quá. Chuyện này ta Phượng Nam Nguyệt quyết không làm đâu. Ta muốn hại hắn thì sao phải cứu hắn? Mấy ngày nay nhìn thấy sự thay đổi của nàng đang tốt lên. Sau này ngươi thực sự sẽ mãi mãi tốt như vậy chứ không còn đối xử với ta như trước nữa. Nếu nàng cứ tốt như vậy mãi thì tốt biết bao. Mấy ngày nay thiện cảm của ta với nàng tăng vọt. Ta thực sự ghét Phượng Nam Nguyệt trước đây. Vừa xấu xa, cái nhìn của nàng với ta quá lộ liễu, ta rất phản cảm. Thương Liệt, ngươi không nghĩ xem mình sai ở đâu à? Sao ta cứ bắt nạt riêng ngươi? Ngươi bảo ta đẹp, rất hợp khẩu vị của ngươi. Bảo ta mỗi đêm đều ở bên ngươi. Chỗ nào? Chỗ nào? Hắn đang nói gì vậy? Ngươi muốn cưỡng ép kết ân với ta? Thì ra nguyên chủ khi không có nền tảng tình cảm lại muốn kết ân với Thương Liệt. Thương Liệt không chịu, ăn một cước cũng không oan. Cái vết nhơ này không liên quan đến ta đâu. Ta vốn là thú phu được Phượng Nam Nguyệt sủng ái nhất. Nhưng giờ, lời của nữ nhân không thể tin được. Chết tiệt, ta lại thấy nhớ cảnh tượng Phượng Nam Nguyệt xô ngã và cưỡng hôn ta. Thê chủ, khuya rồi còn định làm gì nữa? Thê chủ đã bận rộn lâu vậy rồi, không mệt sao? Thôi, nàng có vẻ rất thích cảm giác này. Nấu đông vẩy cá để sáng mai ăn. Thê chủ, ta đã làm sạch hết rồi. Được, để ta nấu. Các ngươi nhìn đây. Sau này về tộc các ngươi có thể dạy tộc nhân làm món này. Mùi vị rất ngon đấy. Đây gọi là hoa tiêu. Không được cho quá nhiều, cho nhiều sẽ đắng. Có thể khử mùi tanh. Lần sau nếu tìm được các loại gia vị khác, ta sẽ dạy các người cách dùng. Mê mơ. Được rồi, giờ bật lửa ninh từ từ thôi. Ngồi xuống, ta chữa thương cho các người. Thê chủ, tối nay khuya quá, để ngày mai chữa cũng được. Không được, không thể lãng phí thời gian. Ngoài ăn uống, chuẩn bị lương thực cho mùa tuyết, thời gian còn lại là chữa thương và tu luyện. Trước khi người thần vực đuổi giết tới, chúng ta phải chuẩn bị sẵn sàng. Ta còn có một ý tưởng. Thử nghiệm giới hạn năng lực của ta. Sở Nguyệt Bạch, ngươi ngồi bên cạnh ta. Ta muốn thử xem các ngươi nắm tay nhau, linh lực của ta có thể đồng thời cho các ngươi hấp thụ không? Thanh Hàn và Huyền Tẫn chuyên tâm tăng tu 6, củng cố kinh mạch. Thương Liệt, ngươi có phải quá bốc đồng rồi không? Ngươi không phải luôn muốn rời đi sao? Thê chủ, ta không đi nữa.
Ta vẫn thích ngươi ngồi trên đầu ta sai bảo. Cậy sủng lắm kiêu. Ta là thú phu mà thú thần kết đôi cho ngươi. Ta ảo tưởng muốn ly hôn, ta cũng sẽ bị thú thần trừng phạt. Và ta muốn cùng các ngươi cùng tiến cùng lùi. Chỉ cần người có thể chữa khỏi cho ta, sức chiến đấu của ta rất mạnh. Ta có thể chống lại sức mạnh thần vực. Được lắm, sao hắn lại có xu hướng em thế không biết. Mà ta đã không còn là Phượng Nam Nguyệt trước kia nữa. Không hứng thú ngồi trên đầu hắn ra oai. Các ngươi có đồng ý để hắn ở lại cùng tiến lùi không? Thê chủ, nếu xét đến đại cục, ta nghĩ có thể để Thương Liệt ở lại. Tên sư tử Dượng Long này tính tình còn bắt nạt thê chủ. Ta không muốn để hắn ở lại. Nhưng hắn trời sinh thần lực, dũng mãnh thiện chiến, quả thực là một mạnh tướng. Thê chủ, từ đại cục mà nói, hắn có thể ở lại. Hãy nhớ, tốc độ của Thương Liệt và móng vuốt của hắn mang thần hỏa thiêu đốt, là khắc tinh của ma tộc. Được, nếu tất cả đều đồng ý rồi, vậy ngươi ở lại. Ta chữa thương cho ngươi lành vết thương, đảm bảo chúng ta có thể an toàn rời khỏi đây. Khi đó ta sẽ giải trừ thù hằn với ngươi. Thả ngươi đi. Giao dịch này thế nào? Giao dịch này hợp ý ta, nhưng ta có ý nghĩ không muốn rời đi. Chuyện này, đợi chúng ta có thể rời khỏi đại lục Thương Mang lại nói. Sống trước đã, giao dịch mới thực hiện được. Ta sẽ không như vừa rồi ở trong động nói quá lời, rồi tự vả mặt mình. Thanh Giao, vậy bắt đầu chữa trị. Mặc Thanh Hàn thiếu chủ, ta bị thương nặng hơn. Các ngươi giờ chỉ cần tu luyện, không cần chữa trị nữa. Mặc Thanh Hàn lúc này khá bất ổn. Kỳ phát tình của hắn sắp đến, khí tức trên người rất nguy hiểm. Thê chủ, chúng ta bắt đầu đi. Có thể, thực sự có thể. Dị năng chữa trị có hiệu quả, khác nhau trong cơ thể họ. Thật dễ chịu, ấm áp, nhẹ nhõm. Không trách Huyền Tẫn và Mặc Thanh Hàn, hai con sâu bẩn thỉu đó lại tranh nhau ôm thê chủ. Cảm giác này ta cũng muốn tranh mà ôm. Dễ chịu, thật dễ chịu, sướng quá. Ta đang ở độ tuổi sung mãn khí huyết. Cảm giác thoải mái này ta không kiểm soát được. Mặc Thanh Hàn, Sở Nguyệt Bạch, Huyền Tẫn, các người lớn tuổi rồi, không hiểu sự bồn chồn của tuổi trẻ khí thịnh đâu. Vừa rồi ta mới nói gì vậy? Ngươi tha thứ cho ta đi, vừa rồi ta thực sự không cố ý. Xin lỗi, tiếp tục đi. Đây là lần thứ hai ta trải nghiệm cảm giác thoải mái tột cùng này. Lần đầu là khi nàng cứu ta. Từ khi tu 6 bị phế, đã quá lâu không có cảm giác thoải mái toàn thân thế này. Đau đớn đã quen đến tê dại, nhưng mỗi cơn đau vẫn thấu tim gan. Ta lại yếu mất sự chữa trị dịu dàng ấm áp này. Ta chưa từng nghĩ tu 6 bị hủy, sắp chết tới nơi, lại có thể gặp được một thê chủ thiện lương như vậy. Không chỉ biết nấu ăn ngon, còn chữa thương cho ta. Một dòng ấm áp từ đáy lòng lan tỏa, như sự dịu dàng tốt đẹp nhất thế gian. Ở ngay bên cạnh, bọn họ sắp tấn thăng tam giai đỉnh phong rồi. Thê chủ, cảm ơn ngươi. Cảm giác sống lại sau đại nạn thật tuyệt vời. Tam giai đỉnh phong, sức chiến đấu nhân đôi. Ta có thể đi săn dị thú trong khu rừng đối diện rồi. Thịt dị thú ngon hơn thịt lợn răng cưa nhiều. Thê chủ, cảm ơn ngươi. Giờ ta đã là tam giai đỉnh phong, có thể mở toàn bộ không gian của ta. Một lát nữa ta sẽ đưa tất cả của hồi môn cho ngươi. Thê chủ, còn của ta nữa. Của ta giờ chỉ lấy ra được một nửa. Đợi ta lên từ giai đỉnh phong mới lấy hết được. Thôi thôi, của hồi môn các người cứ giữ lấy. Đưa ta giờ cũng chẳng để làm gì. Ở đây cũng không dùng được. Nơi này toàn là trao đổi đồ vật, không dùng linh thạch. Họ có của hồi môn, con ta tay trắng bị ném tới đây. Nhưng nếu sau này trở về, đồ đạc cha mẹ nguyên chủ để lại cũng giá trị không nhỏ. Hơn nữa khi bọn họ khôi phục tu 6 hoàn toàn, cũng chưa chắc sẽ mãi bên cạnh ta. Hiện ta và họ chỉ là giao dịch ngang giá. Thê chủ, ta xin thề với thiên đạo một lần nữa. Ta... Đừng thề. Ta tin ngươi. Tiếng sét tím ban ngày, đến giờ ta vẫn còn sợ. Đừng có gọi sét nữa. Ta tin các ngươi. Đợi chúng ta rời khỏi đây rồi tính. Khi đó mua nhà, sắm sửa đồ đạc đều cần nhiều linh thạch. Ở đây không dùng được. Thê chủ, đây là y phục ta làm riêng cho thê chủ, tặng cho người. Bộ này ta thích, ta nhận. Thê chủ, đây là y phục ta tặng thê chủ, mong thê chủ thích. Được, đều là màu ta thích. Ta nhận hết. Cảm ơn quà của các người. Đây là y phục may từ da thú.
vải mềm mại, kiểu dáng đẹp. Thầy chủ, ta nhị giai đã có thể mở không gian. Ta có rất nhiều đá quý đẹp. Đến lúc đó sẽ tặng hết cho thầy chủ. Thôi, của hồi môn của các ngươi là chỗ dựa của chính các ngươi. Ta còn chưa đến nỗi phải dùng của hồi môn của các ngươi mà sống. Các người cứ giữ lấy, không công không nhận lộc. Thứ ta muốn không phải là của hồi môn của họ. Ta muốn là có thể ngang dọc ở đại lục của họ. Là bản lĩnh không ai dám bắt nạt. Nông cá xong rồi, múc ra là ta có thể nghỉ ngơi. Hôm nay thật trọn vẹn. Ta rất thích những ngày thế này. Bên cạnh có Mỹ Nam bầu bạn, cuộc sống thật dễ chịu. Thanh Hàn, cây gáo này làm từ chất liệu gì? Sao không nói? Không thể nói sao? Thầy chủ, đây được làm từ xương sọ của dị thú. Lại có dị thú xương sọ giống của bầu. Đây là xương sọ của dị thú cùng kỳ. Loại dị thú này thì rất ngon. Nướng hay ăn sống đều ngon. Thanh Hàn, dùng dị năng bằng hệ của ngươi. Nâng một lát tường băng quanh đĩa vỏ sò. Sáng mai là ăn được. Được. Xong rồi, đại công cáo thành. Ta đi rửa giấy trước. Các người đợi lát nữa hắn vào. Thương Liệt, ngươi có thể tranh, có thể đoạt. Nhưng cuối cùng người ở bên thầy chủ chỉ có bọn ta. Dù thể thất bại nhưng vẫn dễ thương. Ngân Lang Vương, ngươi cũng thấy rồi đấy. Mạc Thanh Hàn và Huyền Tấn tâm cơ thâm sâu. Chúng ta phải đồng lòng hiệp lực mới có thể thắng được bọn họ, được thầy chủ sủng ái. Sự gian xảo và thâm thủy của tộc Ngân Lang không hề kém tộc Đằng Xà. Tâm tư của Mạc Thanh Hàn ta có thể đoán được vài phần. Duy chỉ có con sói bạc này là thâm sâu khó lường. Vừa nãy ta thất thổ lộ vẻ nóng này, chắc trong mắt hắn là ngu xuẩn hết chỗ nói. Thôi, ta chơi không lại con sói già này. Nếu hợp tác với hắn, chỉ bị hắn lợi dụng mà thôi. Vết nứt thú hài trong người ta đã lành hơn một nửa. Kinh mạch tổn thương cũng hồi phục nhiều. Kinh mạch vẫn còn yếu, nhưng đêm nay ít nhất sẽ không đau đến mất ngủ. Nếu người thần vực đến tấn công, chỉ có tê sốc mới có thể bảo vệ chúng ta chu toàn. Trong thức hải tinh thần của hắn lại có suối nước. Thế giới kỳ diệu này của thật cái gì cũng có. Bình yên, thanh khiết, chữa lành, không vương tàn sát và sát khí. Đây chính là thức hải tinh thần của Bạch Linh Lộc sao? Đẹp quá, như tiên cảnh nhân gian. Ngày xưa, chiến thần thần vực, cầm quyền sát phạt, đánh cho ma tộc liên tiếp thất bại, một mình bảo vệ trật tự thủ giới. Giờ lại như một con búp bê bị vứt bỏ, bất động, chẳng còn chút sát phạt khí nào. Mọi yêu hận tranh giành trên đời dường như chẳng liên quan gì đến hắn nữa. Khoảnh khắc hắn bị trói lên thần đàn, ánh mắt tuyệt vọng, lạnh lẽo và trống rỗng, dường như vẫn còn vương vấn trước mắt ta. Tê sóc chiến thần, tỉnh lại đi. Ta không muốn để hắn chết. Hắn phải sống. Sống để những kẻ từng muốn hắn chết hãy nhìn thấy. Dù hắn có rơi xuống địa ngục, cũng có thể đứng dậy lần nữa, trở thành chiến thần mà họ không thể với tới. Ta chỉ muốn ngủ một giấc thật ngon, chẳng muốn nghĩ, chẳng muốn quản gì nữa hết. Sao mai có người quấy rầy ta? Tê sóc tướng quân, tỉnh lại đi. Ngươi không thể ngủ, tỉnh lại mau. Ta đã là phế thú rồi, còn tướng quân gì nữa? Tiếng nói này là ai? Buồn áo quá, quấy rầy giấc ngủ của ta, đáng chết. Tiểu nữ tính từ đâu tới? Là gan cũng không nhỏ, dám xông vào thức hải tinh thần của ta. Đôi mắt lam băng này thật ấm áp quá. Hắn không mang phong cách lạnh lẽo của chiến thần, ánh mắt lại chứa đầy lòng từ bi cửu dối chúng sinh. Sát phạt là xương cốt, dịu dàng là hồn phách, tương phản tột cùng, lại hòa là một thể. Thú nhân cao dài thực sự quá đẹp, đẹp đến nghẹt thở. Rõ ràng trông rất thảm hại nhưng vẫn không che được sức hút tột cùng đó. Khoảnh khắc này ngay cả ta cũng thấy tự ti. Ngươi tỉnh rồi. Tiểu nữ tính, ngươi là ai? Sao lại ở trong thức hải tinh thần của ta? Tê sóc chiến thần, ngươi nghĩ ta là ai? Ai lại hao tâm tổn sức cứu ngươi như vậy? Đừng thấy hắn ôn nhu như ngọc, cũng có phần sắc bén. Ta vẫn phải cảnh giác. Cứu hắn có thể lấy được thiện cảm, lại nâng cấp không gian và linh tuyền,
Sao lại không làm? Ta còn có thể cứu à? Toàn thân kinh mạch đứt đoạn, thú hạch vỡ vụn. Cảm giác tiểu nữ tính này cũng không đáng ghét, giọng nói cũng dễ thương, chỉ không biết dung mạo thế nào. Thực ra ta vốn là kẻ vô vị, không ngờ lại gặp được một tiểu nữ tính nhỏ nhắn mềm mại. Tiểu nữ tính, ngươi tên là gì? Hắn đường đường là chiến thần, uy danh lừng lẫy, không ai không biết, lại bị cưỡng ép kết đôi với ta, một kẻ phế vật. Nếu ta nói tên, không biết hắn có giật mình không? Giờ hắn không có sức chiến đấu, chỉ cần ta không giết hắn có thể chữa trị cho ta. Tê Sóc chiến thần, trước khi nói tên cho ngươi, ta muốn làm một giao dịch với ngươi. Cút. Anh đồ ngốc. Tê Sóc chiến thần, yêu cầu của ta rất đơn giản. Ta đã giúp chữa lành cơ thể cho ngươi, lại có thể giúp ngươi trở về đỉnh phong, giúp đôi mắt ngươi sáng lại. Yêu cầu của ta chỉ có một, khi ngươi khôi phục đỉnh phong, hãy bảo vệ ta cho đến khi ta tu luyện đến thập nhị giai đỉnh phong, đủ sức tự bảo vệ mình. Giao dịch này, ngươi chỉ lời chứ không lỗ. Mạc Thanh Hàn nói thập nhị giai đỉnh phong, ở đây đã là vô địch. Đến thập nhị giai, ta có thể một mình xông pha thế giới dị thú. Trong số các thủ phu hiện tại, Tê Sóc có tu 6 mạnh nhất, chữa khỏi cho hắn. Về sau cũng mở thêm cho mình một giường lui. Ta chẳng mơ mộng gì chuyện yêu đương gắn bó với họ. Ngươi nói ngươi có thể cứu ta, có thể giúp ta trở về đỉnh phong, mắt sáng trở lại. Đúng, ta có thể. Nếu không tin, ngươi hãy sờ vào vết thương trên ngực xem còn đau không. Không đau nữa, thực sự không đau nữa. Bao nhiêu năm đau đớn tận xương tủy, vậy mà biến mất rồi. Tiểu nữ tính, ngươi rốt cuộc là ai? Ta là Phượng Nam Nguyệt. Ngươi chính là Phượng Nam Nguyệt, kẻ bị cả Phượng gia khinh rẻ, cái kẻ phế thê độc ác. Tê Sóc chiến thần, ta kính ngươi là chiến thần, liều mạng cứu ngươi, mà ngươi đáp lại ta bằng một câu phế thê độc ác, bảo ta độc ác. Vậy ta liều mạng cứu ngươi làm gì? Nghĩ kỹ rồi thì tự mình tỉnh dậy đi, đừng có giả vờ chết. Ta không có thời gian dành để lãng phí với ngươi. Nếu ngươi vì bị phế mà gục ngã không đứng lên nổi, thì ta cũng chẳng cần tốn linh lực cứu ngươi làm gì. Ngươi đừng quên, giờ ngươi cũng chỉ là một kẻ phế vật, hoặc là sống thật tốt, hoặc là chết trong thế giới tinh thần của ngươi đi. Tính ta vốn vậy. Ai dịu dàng với ta, ta dịu dàng lại. Ai nói năng khó nghe, ta nói còn khó nghe hơn. Ta có thể chữa lành vết thương thể xác cho hắn, nhưng khó lòng cứu được tâm hồn hoang vu của hắn. Ta còn bao việc phải làm, không có thời gian phí vào kẻ chỉ muốn chết. Nàng ấy chính là thê chủ của ta, Phượng Nam Nguyệt. Lời đồn nói nàng xấu xí, tính tình đần độn, độc ác, thế mà chính nàng đã cứu ta. Ta thậm chí chưa từng nghĩ sẽ sống sót để gặp nàng, cũng chẳng nghĩ sẽ tìm nàng. Một kẻ phế như ta, chỉ biết làm gánh nặng cho nàng. Linh tủy tái sinh, thú hạch tái tạo, kinh mạch tái dựng, mắt sáng lại. Nghe như chuyện hoang đường, thế nhưng kinh mạch vốn đau nhói giờ không đau nữa. Thú hạch vỡ nát lại có linh lực chảy bên trong. Lời nàng nói bỗng có sức nặng. Nơi này chắc là địa bàn của Phượng Nam Nguyệt. Ta đường đường là chiến thần, lại trong địa bàn của thê chủ tìm thấy một chút cảm giác an toàn, có thể ngủ bất chấp thiên địa. Cảm giác này chưa từng có. Ta không ghét cũng không bài xích. Một bất ngờ to lớn, để ta ngủ dậy rồi tính. Sao họ thu thập gọn gàng, đẹp mắt thế này? Thầy chủ, người đã vào thức hải tinh thần của Tê Sóc tướng quân rồi. Nếu các bạn thấy hay, hãy cho S một like và một đăng ký kênh để không bỏ lỡ các tập tiếp theo sớm nhất nhé. Cảm ơn các bạn.